sẽ mất vài trăm triệu hoặc vướng không ít rắc rối nếu trong hợp đồng đặt cọc không có nội dung này. Có nhiều người cả đời chỉ một lần đi mua hoặc bán đất. Chúng ta dễ dàng mắc phải những sơ hở khi ký hợp đồng đặt cọc, khiến sau này thiệt hại tới vài trăm triệu đồng. Cho dù bạn là bên bán hay bên mua, cho dù bạn mua bán nhà cũ hay nhà mới, có cụm từ này trong hợp đồng, bạn có thể kê cao gối ngủ. Trong trường hợp phía bên kia không có nội dung này trong hợp đồng, dù bất động sản có rẻ tới đâu, bạn cũng đừng bao giờ ký. Nội dung đó là sau khi hợp đồng có hiệu lực, nếu một bên vi phạm hợp đồng, bên tuân thủ hợp đồng có quyền đòi lại bên vi phạm hợp đồng bồi thường tất cả những mọi tổn thất, bao gồm các chi phí như chi phí kiện tụng, chi phí đi lại, chi phí luật sư và chi phí giám định và các chi phí khác. Nếu có một bản hợp đồng kín kẽ giảm thiểu mọi rủi ro cho bạn trong tương lai. Nếu bạn chưa có một bản hợp đồng đặt cọc chuẩn, hãy tham khảo từ những người môi giới uy tín, đảm bảo quyền lợi công bằng cho cả người bán lẫn người mua. Bạn còn ý kiến nào hay muốn chia sẻ với cộng đồng, đừng ngại comment xuống bên dưới nhé. Mình là Hồng Phúc, chủ kênh Mua Nhà Đất Phú Thọ Gọi Phúc.